Baby bus. Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chơi một trò chơi là Baby Bus. Mình sẽ chơi nông trại của gấu trúc. Hãy bán hàng hóa ở cửa hàng và kiếm đồng tiền vàng nào. Ủa mới vô có hàng nữa hả? Tôi muốn mua cái này. Ngô, hạt mì, sữa. Tôi mua xong rồi, xin cảm ơn. Tôi 9 đồng mà. Mình đã chơi trò này rồi. Cánh đồng. Phải có cánh đồng thì mới gieo hạt được. Hãy gieo hạt. Hạt ngô. Mặt trời. Bạn ấy cần ánh sáng. Nước. Hãy tưới nước. Phân bón. Hãy bón phân. Hãy đuổi lũ chim để chúng không ăn được các hạt cây trong nào. Quả chín rồi. Wow, ha ha, một mùa màng bội thu. Tôi đến để mua hàng. Ngô. Cảm ơn, xin hãy nhận lấy. Đừng chỉ gì hết nha. Cánh đồng. Hãy gieo hạt. Hạt ngô, hạt lúa mì. Trồng lộng. Nước. Nước. Mặt trời. Bón phân. Hãy đuổi lũ chim để chúng không ăn được các hạt cây trong nào. Quả chín rồi. Wow, ha ha, một mùa màng bội thu. Hạt ngô, hạt ngô. Phân bón. Bón đây trước. Mặt trời. Nước. Mặt trời. Nước. Nước. Mặt trời. Phải bắt hết sâu gióm đi. Sâu. Quả chín rồi. Wow, ha ha, một mùa màng bội thu. Về kho bán. Tôi đến để mua hàng. Hôm nay mình bị khen giọng nên mình nói to không được. Cảm ơn, xin hãy nhận lấy. 1 đồng. Tôi muốn mua cái này.
Dê chuồng gà. Chuồng gà. Bắt đầu nuôi gà. Hãy cho gà mái uống nước. Thức ăn cho gà. Hãy cho chúng ăn để chúng không bị đói. Ngủ. Cô gà mái mệt rồi, hãy cho cô ấy một cái gối để ngủ. Sớm vô đây đi ngủ. Dọn phân. Đọc. Kỳ cọ, hãy giữ cho xung quanh luôn sạch sẽ. Gà mái, hãy cùng xây một cái tổ nào. Cho mày trên cao á. Hãy tìm một nơi cho gà đẻ trứng Đậu nào. vôi quăng. Vừa nghe nhạc vừa chuẩn bị đẻ trứng. Nếu bấm vào con gà mái thì quả trứng sẽ xuất hiện. Ồ yeah, một quả trứng này. Tôi muốn mua cái này. Đọc thiệt. Trứng gà. Tôi mua xong rồi, xin cảm ơn. Đã bán hết sạch rồi, hãy đi sản xuất tiếp nào. Chuồng gà. Ba con. Gà mái định đẻ trứng. Gà mái định đẻ. Hãy cùng xây một cái tổ nào. 2-3 cái gì luôn á. Hãy tìm một nơi cho gà đẻ trứng nào. Vừa nghe nhạc vừa chuẩn bị đẻ trứng. Nếu bấm vào con gà mái thì quả trứng sẽ xuất hiện. Ồ yeah, một quả trứng này. 3 quả hơn chứ một gì. Vui mà. Đẻ trứng. Gà mái định đẻ trứng.
Gà mái định đẻ trứng. Gà Cánh đồng. vô cánh đồng. Đó. Hạt ngô. Hạt ngô. Hạt ngô. Vô đây bán trứng. Tôi đến để mua hàng. Trứng gà. Cảm ơn. Xin hãy nhận lấy. Nhiều. Cánh đồng. Hạt ngô. Hãy đuổi lũ chim để chúng không ăn được các hạt cây trong nào. Hãy đuổi lũ chim để chúng không ăn được các hạt cây trong nào. Quả chín rồi. Wow, ha ha, một mùa màng bội thu. Chuồng gà. Gà mái định đẻ trứng. Gà mái định đẻ trứng. Mất tiền luôn rồi. Hãy cùng xây một cái tổ nào. Hãy tìm một nơi cho gà đẻ trứng nào. Vừa nghe nhạc vừa chuẩn bị đẻ trứng. Đồ. Đồ. Đâu vô đây mua. Chuồng gà. Gà mái định đẻ trứng. Trời ơi. Hãy cùng xây một cái tổ nào. Đọc. Hãy tìm một nơi cho gà đẻ trứng nào. Đọc vô nghĩa luôn. Vừa nghe nhạc vừa chuẩn bị đẻ trứng. Nếu bấm vào con gà mái thì quả trứng sẽ xuất hiện. Ồ yeah, một quả trứng này.
chuồng gà. Mua thêm con gà. Vô đây nè. Tôi muốn mua cái này. Ngô, trứng gà. Tôi mua xong rồi, xin cảm ơn. Tôi muốn mua cái này. Bọt. Ngô, trứng gà. Tôi mua xong rồi, xin cảm ơn. Nhiều thế. Tôi đến để mua hàng. Ngô. Cảm ơn. Xin hãy nhận lấy. Chuồng Con gà. gà. Rực cái rực. Bạn có thật nhiều tiền vàng. Không. Sáu con gà. Nhiều con. Thu hoạch cũng được á. Gà mái định đẻ trứng. Gà mái định đẻ trứng. Để một lượt Gà luôn. mái định đẻ trứng. Gà mái định đẻ trứng. Còn con này. Gà mái định đẻ. Rồi, 6 con. 6 Hãy con, cùng 6 xây chỗ. một cái tổ nào. Hãy tìm một nơi cho gà đẻ trứng nào. Ui. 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 Vừa nghe nhạc vừa chuẩn bị đẻ trứng. Nếu bấm vào con gà mái thì quả trứng sẽ xuất hiện. Ôi yeah, một quả trứng này. Ui, 6 quả.
hạt ngô, hạt ngô, hạt ngô, hạt ngô. Như trong đây bán hàng. Đợi xíu. Chuồng gà, chuồng gà, Tôi muốn mua cái này. trứng gà, Tôi mua xong rồi, xin cảm ơn. Tôi muốn mua cái này. trứng gà, Tôi mua xong rồi, xin cảm ơn. 42. chuồng gà, Nhiều con chạy ra như vậy. gà mái định đẻ trứng, gà mái định đẻ trứng, gà mái định đẻ trứng, gà mái định đẻ trứng. Hãy cùng xây một cái tổ nào. Hãy tìm một nơi cho gà đẻ trứng nào. Gà này đâu phải là gì ăn đâu, cũng mẹ chân rồi. Vừa nghe nhạc vừa chuẩn bị đẻ trứng. Nếu bấm vào con gà mái thì quả trứng sẽ xuất hiện. Ồ yeah, một quả trứng này. 6 quả luôn á. Đó, đưa cái ra ngoài vườn này. Không phá xưởng thì tốt.
Nhiều quá. Nhiều gà thế. Muốn là má anh không? Đúng không? Gà mái định đẻ trứng. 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 Hãy cùng xây một cái tổ nào. Hãy tìm một nơi cho gà đẻ trứng nào. Vừa nghe nhạc vừa chuẩn bị đẻ trứng. Thu thập trứng tiếp tục. Nếu bấm vào con gà mái thì quả trứng sẽ xuất hiện. Ồ yeah, một quả trứng này. Tôi đến để mua hàng. Thì thôi video của mình đến đây kết thúc. Nếu các bạn thấy hay thì hãy cho mình một like, một đăng ký, một chia sẻ. Cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại.